bạn. Đây là một cam, đây là một xanh, đây là một trắng, đây là một vàng. Xong lấy ra. Trời, cái gì mà sao lỗ vậy? Đây nè, trong đây nè, ở đây nè. Hay chị mình không biết. Nhìn đi. Bên đây, để qua đây, để qua đây. Để qua đây. Cái này nữa nè. Con nữa nè. Còn cái gì? Lăn luôn, lăn cái bánh là luôn, lăn luôn, chả lết luôn, tét luôn. Lăn. Lết ăn tiền. Wow! Chị ha. Cái này là mình đã có lâu rồi nhưng mà giờ mình mới giới thiệu đó các bạn. Đây là của em mình chứ không phải của mình đâu nha. Cái gì này? Play-doh. Cũng có Play-doh luôn. Rồi chơi tí tí mấy đứa ơi, bắt đầu chơi thôi. Chơi mình sẽ làm thức ăn cho. Cái này là Cái này làm hình bánh nè. Cái này cũng vậy luôn. Cái này nè, cái này vô nè. Wow, we do. What up? Chưa mà. Chưa nữa. Nothing. Rồi xong. Chưa Rồi đó. Xong. Cái bánh này các bạn. Chứ đâu mà chỉ với các bạn cách Cắt à. Còn đây là bánh đồng xô, các bạn biết làm cách nào không? Dễ lắm. Lấy cái nước sét á, rồi mình lấy cái cây này nè, lấy cái tròn này nè, mình ấn vô là xong, có cái bánh đồng tiền liền, đơn giản đúng không các bạn? Cái này đó khỏi cần có cái máy Play-doh mình cũng có thể làm được đó các bạn. Rồi. Tiếp thì chị các bạn làm cái bánh này đi. Này cũng có cái mấy cái khung. Rồi chị các bạn làm cái bánh này đi nha, thử làm nha. Làm mấy đứa làm đi. Xích lại đây, các bạn nhìn thấy. Rồi, mình sẽ làm một kem, đi kem. Nè, ở đây xếp. Mình sẽ làm một đi kem cho bé hỏi này ăn. Rồi. Rồi nè. Ủa mà kem cà chua của mình đâu rồi? Mình vừa bóp cái này. Mấy bạn nhìn thấy chưa, mình làm đi kem á. Dạ, có màu bên đây. Sao? Rồi không làm hết đâu. Ôi, chứ có phần kem này. Trời ơi, sẽ quên để cái này vô hèn chi chứ không có ra hình gì hết. Wow, quá trời cà chua luôn. Yeah, mình làm xong rồi. Quá đẹp luôn. Wow, tan nát luôn. Phải làm lại rồi. Tan nát có là sao mà ăn được. Thế chỉ được nước xếp thôi, các bạn đừng có ăn nha. Ăn giả bộ thôi à. Ăn ngon nhầm, ăn ngon nhầm. Ăn gì nữa? Mấy bạn, nếu mấy bạn thích video này thì phải Like, thiệt là like cho mình nha. mình nha. Ủng hộ mình thật là nhiều. Mình nha mấy bạn ơi. Và mình Các bạn thích đi kem. Ôi, nó sát luôn rồi. Cheese khôn chip. Đúng không nè? À đúng rồi, mấy bạn có thích cái này không? rồi. Thích lắm hả? Ủa, đâu rồi? Nếu mấy bạn Cái bánh ở đây nè các bạn. video của mình nha. Và mấy bạn ăn kem đi, ăn giả không ăn. Mấy bạn ăn đi ăn đi. Bây giờ mình chơi và chơi đất xếp của Thôi, mình đừng rồi. có trộm nha mấy bạn. Mình thử để lên cái nắp thôi. Vui quá. Ôi, cái nắp của mình đâu rồi mấy bạn? Nè, cái nắp đây nè, chị lấy cái nắp làm để lên cái dĩa cho bánh đó. Ai da. Mình nói giải bộ thôi. Cái nào không sử dụng thì cất vô đi. Không mà nước sét bị khô đó, đây rất là dễ bị khô, dù mắc nhưng mà rất là khô, rất là dễ bị khô đó các bạn. Nhưng mà dù vậy mùi của Play-doh rất là thơm. Các bạn nhớ ủng hộ Play-doh nha. Nhưng mà Play-doh còn có mấy cái khuôn này làm bánh. Nó sẽ không. Còn có mấy cái khuôn trong đây nữa nè. Có nhiều
cái khuôn ở đây nữa để mà trang trí và làm mấy cái bánh á. Rồi có còn kem nữa, nơ rồi kẹo nè. Chị hai coi cái khuôn nào á để cho trang trí không chị hai? Rồi cái này á là cái khuôn làm kẹo đó các bạn. Khuôn rất là đẹp. Rồi ở đằng sau lưng là nó có chứa từ từ để giới thiệu hết cái đã. Đó là có 2 cái ốc đây này, nó chụp đại. Rồi đây là quế. Còn đây là cái bánh nè, bánh hình người đó, cá, cái nơ và một cái bánh. Rồi ở đây, đây các bạn thấy cái này chưa? Đây là một cái bánh sinh nhật luôn đó các bạn. Mình đè ở đây, nhưng mà nó có hình, có màu đó các bạn. Đơn giản, còn đây là chỗ ghi tên đó. Rồi còn đây, mấy cái này là chỗ cắm nến nè, cắm nến đó các bạn. Được gọi là vừa thôi. Dạ, mình ghi tên mấy bạn nha. Tên của mấy bạn là gì? Hoàng. Cái gì? Rồi. Đó, đẹp quá. Cái phần này có để lại đi. Mấy bạn có Cái thích lỗ này ăn cũng burger có thể không cắm nè? nến như được không? Có cái nến đâu, nến đâu rồi? Nến đâu cắm vô? Chị đi lấy nến này. Nến giả thôi nha các bạn. Nến thiệt không có được. Cắm được cái nến này thôi. Với lại mình còn có nhiều nến cam, nến hồng nữa, nhưng mà mình chỉ lấy nến này thôi các bạn. Đó. Hamburger của mình. Đây chị hai khoe cho các bạn. Đây là hamburger. Em làm được chưa? Ngon các bạn, nhớ like nha. Các bạn muốn ăn bánh này không? Cái bánh này lấy từ đây nè. Đó. Cái này là cái bánh không lồ. Bánh nó to lắm. Rồi. Đây là những món món để trang trí. Mình sẽ làm thơm hamburger tại vì có nhiều phô mai lắm. Hết vị cà chua của mình luôn rồi. Rồi chỉ có nhiều đây phô mai thôi. Chị mình làm nhiều phô mai lắm á. Nè, để trang trí cho đây cho nó đẹp nha. Phô mai Nhìn đẹp quá à. Rồi tạm biệt các bạn đi nào. Tạm biệt. Hẹn gặp lại nha. Nhớ đăng ký kênh của mình.